Trick or treat, cho kẹo hay bị ghẹo, là trò chơi được đám trẻ con rất yêu thích trong dịp Halloween. Theo đó, trong những trang phục hóa trang đáng yêu, lũ trẻ sẽ đến gõ cửa các gia đình trong phố và reo lên Trick or treat. Các gia đình sẽ phát cho chúng vài chiếc kẹo để chúng không phá phách hay làm các trò chơi khăm. Với sự đáng yêu của mình, David luôn nhận được nhiều kẹo hơn so với những đứa trẻ khác. Tuy nhiên, khi trở về nhà, giỏ kẹo của cậu sẽ luôn trống không vì bị đám trẻ hư trấn lột. Điều này làm David khá buồn rầu, thậm chí cậu còn tính năm nay sẽ không chơi Trick or treat nữa. Thế nhưng khi David đang tính sẽ dành cả tối Halloween ở nhà cày phim kinh dị, thì đám bắt nạt lại ngang nhiên đến rủ cậu đi xin kẹo. Bởi chúng biết người lớn thường cho cậu nhiều kẹo hơn những đứa trẻ khác vì sự đáng yêu của mình. Tên đầu sỏ dằn từng tiếng: "Cho bọn tao hết số kẹo, và những ngày sau đó bọn tao sẽ không bắt nạt mày nữa." Và tất nhiên David phải chấp nhận đi xin kẹo cho chúng. Mẹ cậu khá vui vì quyết định này, bởi bà tin trang phục người sói mà mình đã mất nhiều công sức chuẩn bị sẽ được người lớn trong phố yêu thích và tán dương. Đúng như dự đoán của bà, David được cho rất nhiều kẹo. Thậm chí một vài người lớn còn quên không chia kẹo cho đám du côn mà đổ hết vào bao cho cậu. Chỉ tiếc rằng cậu không được tận hưởng phần quà mà mình dùng công sức để đánh đổi. Ngay khi chúng giật lấy bao kẹo, David đã dùng sức giật lại, nhưng vô ích, cậu quá yếu đuối. Tên đầu sỏ lớn tiếng: "Hãy hạnh phúc vì mày sẽ được yên bình trong những ngày còn lại. Nếu muốn ăn kẹo, hãy qua nhà một phù thủy cuối phố. Bọn tao sẽ không tranh giành với mày đâu." Phù thủy là cái tên mà đám trẻ trong phố đặt cho người phụ nữ trung niên chuyển đến căn nhà cuối phố được gần 1 năm nay. Bà ta khá lập dị, ít giao tiếp với thế giới bên ngoài. Thì thoảng người ta bắt gặp bà ta đang mua sắm những món đồ quỷ dị như kiểu bùa phép gì đó, nên ai cũng đồn đoán rằng bà ta là một mụ phù thủy. Dù chưa có bằng chứng, nhưng kể từ đó mọi người cũng thường xa lánh khỏi căn nhà cuối phố. David tính quay về nhà cày phim tiếp, nhưng cái bụng đói meo đã thúc giục cậu bước đến căn nhà cuối phố. Cậu nhanh chóng hối hận với quyết định của mình. Khi bước được nửa đường, không gian ở đây âm u đến đáng sợ, có cây mọc tùm. Chắc chắn chủ nhà đã không mất nhiều thời gian để trang trí cho căn nhà của mình cho dịp Halloween. Cậu quay đầu định bụng bỏ về thì thấy phía trước chỉ còn bóng đêm đen kịt. Ánh sáng duy nhất giúp cậu có thể nhìn thấy mọi thứ là ngọn đèn bí ngô ở trước cửa căn nhà. Có lẽ bên cạnh kẹo, cậu sẽ xin bà ta một chiếc đèn pin. David rón rén tiến đến cửa. Chưa kịp gõ thì cánh cửa đã bật mở. Bà chủ nhà tiến ra với trang phục một mụ phù thủy đáng sợ. Xem nào, một cậu bé đáng yêu. Cậu là vị khách đầu tiên của ta đó. Tất nhiên cũng có thể là vị khách cuối cùng luôn." "Xin lỗi bà, bên cạnh kẹo, bà có thể cho cháu mượn một chiếc đèn pin không ạ? Đường về nhà tối quá ạ." Bà ta thả vào tay David 5 cái kẹo ngô rồi mỉm cười quỷ dị. "Đèn pin thì không có, nhưng ta có một món quà cho con." Bà ta thả vào tay David một chiếc kẹo hình bí ngô quái dị. "Ăn nó, con có thể khỏe mạnh chống lại đám bắt nạt. Tuy nhiên, món quà nào cũng có cái giá của nó. Hãy suy nghĩ kỹ nha." Dứt lời, bà ta cất tiếng cười ma quái đến điên dại rồi đóng sập cửa, tạo thành một cơn gió ớn lạnh thổi qua người David. Cậu ngỡ ngàng nhìn quanh, đèn đường đang rực sáng lung linh, nhưng căn nhà thì lại lạnh lẽo, tối tăm, như thể chẳng có ai ở đó. Cậu vội vàng bỏ chạy, xong đâm sầm vào đám bắt nạt. Chúng đang chia nhau chỗ kẹo của cậu. Tên đầu sỏ nhặt 5 viên kẹo ngô lên. "Đúng là loại kẹo ta thích nhất, cảm ơn nhá." "Nhưng cậu nói tôi sẽ được nhận chỗ kẹo của căn nhà cuối phố mà." "Ôi thằng bé ngu ngốc, mày vẫn tin là những điều tao nói đấy à? Đừng bảo mày tin rằng những ngày sau này bọn tao cũng sẽ không bắt nạt mày nữa nha. Không có chuyện đó đâu, thằng đần." Tên đầu sỏ cho 5 viên kẹo ngô vào miệng rồi ném đám vỏ về phía David. Cậu tức giận cho viên kẹo bí ngô vào miệng. Mọi thứ xung quanh như quay cuồng trước mặt cậu. Thứ mà cậu nhớ rõ nhất trước khi chìm vào trong bóng tối là khuôn mặt tái mét của tên đầu sỏ. Sáng hôm sau, David được phát hiện đang nằm ngủ trong phòng khách của căn nhà cuối phố. Người phụ nữ trong nhà đã biến mất, mọi đồ đạc cũng được dọn sạch. Điều đáng sợ là căn nhà trông giống không có ai ở trong một thời gian dài. Cảnh sát cố gắng tìm nhân chứng để phác họa khuôn mặt của mụ ta, nhưng hầu như không có kết quả. Không ai nhớ hay có thông tin gì về mụ. Một người đàn ông khai báo nhìn thấy 3 đứa trẻ bị ma sói tha đi. Song thông tin này bị bỏ qua vì người ta nghĩ ông ta đã uống quá nhiều rượu.
David là cơ hội duy nhất để có thể giúp họ tìm ra đám trẻ, nhưng cậu cũng đang trong cơn hoảng loạn, đập phá đồ đạc, đặc biệt là những thứ có thể soi mình như gương, màn hình, thậm chí là chậu nước. Đơn giản vì cậu sợ hình ảnh ma sói của mình trong gương.